Còn bò bò Peter này phê vật quá. Ấy, sao lại tự phá hủy Peter của mình vậy anh? Cô không phải khen đều tôi phá hủy nó đi để làm ra một con mới mạnh hơn đấy. Con ghe Bobo của em được mô phỏng theo máy bay phản lực. Nó là mạnh nhất rồi. Con của anh á, làm gì có tuổi. Máy bay phản lực à? Con vợ đâu? Mau đem hàng ra đây. Chín với lại bò bò Thái, Bombadillo, Crocodilo mắt lồi của anh nào. Ra là Bobo thôi nào à? Thể hiện lên. À? Ồ.